Bây giờ em đang kiểm tra một con máy bị chảy kết nước. Ồ, mục chảy tô rồi. Thì em tháo ra cho anh em xem. Máy này máy y dụng cỡ Isuzu 40 kVA. Chạy như tia kìa. Em thấy không? Xanh xanh. Đó. Đó. Đồ nè. Bên em làm 60 quạt bóng đèn. Thì mình tháo ra và mình sẽ quay chi tiết cái két này nó bị nặng nhẹ như thế nào cho anh em xem nhé. Đây là cái két. Hôm qua em có tháo ra đi hàn lại, nó bị lủng cái này. Phải bỏ ra em xúc rửa luôn. Xúc rửa bên trong luôn. Giờ em tiến hành em ráp lại cái khách. Nó bị lủng ở dưới đấy thôi. Kiểm tra thì làm hết còn ok.